Câu hỏi con có bỏ bá không của con trai khiến Phùng Thiệu Phong đau lòng và cũng cho thấy tình cảm sâu đậm của Triệu Lệ Dĩnh. Mặc dù mẹ tôi không ở bên, nhưng bà ấy vẫn gọi điện cho tôi mỗi ngày. Tình yêu của mẹ tôi sâu sắc hơn tình yêu của cha tôi. Lời thú nhận ngây thơ của đứa trẻ khiến Phùng Thiệu Phong hiểu ngay rằng tình yêu đích thực không bao giờ phai nhạt vì khoảng cách. Triệu Lệ Dĩnh đã dùng những cuộc gọi điện thoại ngày này qua ngày khác để khắc sâu tình mẫu tử vào cuộc sống của đứa con. Trước ống kính, khoảnh khắc nhắc đến mẹ, mắt Hương Hương đỏ hoe, nước mắt không ngừng rơi. Phùng Thiệu Phong đứng bên cạnh hoảng hốt, vô thức đề nghị có nên nhờ gì chăm sóc không, nhưng bị con trai dứt khoát từ chối. Bố sẽ rời xa bà nội sao? Câu hỏi đột ngột của đứa trẻ như búa tạ giáng vào trái tim Phùng Thiệu Phong, khiến anh im lặng trong giây lát. Sau đó, Hương Hương nhẹ nhàng nhưng kiên định nói, mặc dù mẹ tôi không ở bên, nhưng bà ấy vẫn gọi điện cho tôi mỗi ngày. Tình yêu của mẹ tôi còn sâu sắc hơn tình yêu của cha tôi. Câu nói này khiến Phùng Thiệu Phong hoàn toàn sửng sốt. Anh thực sự nhận ra rằng ngay cả sau 3 năm ly hôn, sức nặng của Triệu Lệ Dĩnh trong lòng con trai cô vẫn chưa bao giờ giảm bớt. Những cuộc gọi điện thoại hàng ngày và những lời khuyên nhủ từ xa đã khắc sâu tình yêu của người mẹ vào quá trình trưởng thành của đứa trẻ. Trong cơn mê, lời nói của Triệu Lệ Dĩnh khi ly hôn 3 năm trước vẫn văng vẳng bên tai, quyền nuôi con chưa bao giờ là thước đo tình yêu. Mối quan hệ mẹ con giữa tôi và con sẽ không giảm đi một xu nào. Nhìn đứa con trai nhớ mẹ, Phùng Thiệu Phong trong lòng cảm thấy có lỗi không nói nên lời. Anh bắt đầu xem xét lại cuộc hôn nhân đã kết thúc này và vai trò làm cha của mình, để hóa ra tình yêu không bao giờ là tình bạn chính thức, mà thấm nhuần vào từng chút một trong cuộc sống thường ngày. Và là mối quan tâm không bao giờ vắng mặt cho dù họ có xa cách đến đâu. Thế giới của trẻ con là thuần khiết nhất, ai đối xử chân thành với chúng sẽ nhớ mãi sự ấm áp của chúng. Triệu Lệ Dĩnh đã chứng minh bằng hành động của mình rằng tình mẫu tử không bao giờ bị ràng buộc bởi địa vị hôn nhân, và Phùng Thiệu Phong có lẽ vào lúc này đã thực sự hiểu được sức nặng của hai chữ cha. Phùng Thiệu Phong lần đầu thú nhận sau nhiều năm ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh là chỗ dựa khắc sâu trong xương tủy tôi trong thời gian đó. Tôi chỉ dám thể hiện hết sự yếu đuối của mình trước mặt cô ấy. 5 năm sau khi ly hôn, Phùng Thiệu Phong lần đầu tiên tiết lộ chi tiết về mối quan hệ của anh với Triệu Lệ Dĩnh. Sau khi ly hôn đến họ vẫn cùng nhau kể chuyện cho con cái nghe và cùng nhau tham dự các buổi họp phụ huynh, giống như những người bạn cũ. Hóa ra, một cuộc hôn nhân tốt đẹp không nhất thiết phải sống cùng nhau đến già, mà là có thể duy trì mối quan hệ đàng hoàng sau khi chia tay và biến người cũ thành người thân đáng tin cậy nhất. 5 năm sau khi ly hôn, toàn bộ Internet đều im lặng khi Phùng Thiệu Phong bất ngờ nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh trong một cuộc phỏng vấn. Người đàn ông từng tránh nói về tình cảm của mình trước ống kính này lần đầu tiên thú nhận. Trong khoảng thời gian đó, tôi chỉ dám thể hiện toàn bộ sự yếu đuối của mình trước mặt cô ấy. Anh nói rằng khi anh cuộn mình trên ghế sofa và khóc, Triệu Lệ Dĩnh không bao giờ hỏi tại sao, chỉ đưa cho anh một cốc nước ấm và vỗ nhẹ lưng anh. Một cái ôm là đủ để vượt qua đêm khó khăn nhất. Không ai ngờ rằng cặp đôi này từng được đồn đại là ít khi ở bên nhau nhưng thường xuyên xa cách, lại có những tương tác dịu dàng như vậy ở nơi riêng tư. Thậm chí còn đáng ngạc nhiên hơn là sau nhiều năm ly hôn, họ vẫn ngồi cùng nhau kể chuyện trước khi đi ngủ cho con cái, luôn cùng nhau tham dự các buổi họp phụ huynh và thậm chí còn cập nhật những khoảnh khắc của nhau một cách ngầm hiểu. Phùng Thiệu Phong cho biết anh chỉ đến bây giờ mới hiểu rằng một cuộc hôn nhân tốt đẹp không nhất thiết là phải sống chung đến già, mà là có thể giữ được phẩm giá sau khi chia tay. Anh không còn ngại ngùng khi đưa con đến thăm đoàn làm phim của Triệu Lệ Dĩnh nữa. Anh sẽ mỉm cười và nhận lấy chiếc bình giữ nhiệt mà cô đưa, và trò chuyện về bài tập về nhà của con mình như những người bạn cũ. Mối quan hệ không rách, không ma sát nội bộ này đã trở thành một luồng gió mới trong ngành giải trí. 30 năm sau, vạn vật đổi thay, Phùng Thiệu Phong đã thực sự áp dụng câu nói này vào thực tế trong 2 năm trở lại đây. Khi anh và Triệu Lệ Dĩnh ly hôn, anh bị bao vây bởi scandal, công việc thất bại, tài nguyên ngày càng cạn kiệt, mọi người trêu anh, ông chủ béo ú nên nghỉ hưu đi. Nhưng ai có thể ngờ rằng chỉ vài năm sau, Phùng Thiệu Phong đã lột xác và giờ đã trở thành hàng hot của CCTV. Bây giờ, ngay cả Triệu Lệ Dĩnh có lẽ cũng không ngờ rằng người chồng cũ đầy tai tiếng của cô, Phùng Thiệu Phong, đã bắt đầu con đường thăng tiến. Từ thần tượng Internet đến ông chủ béo ú, khi Phùng Thiệu Phong mới bắt đầu tạo dựng dấu ấn trong làng giải trí, anh đã thu hút được lượng lớn người hâm mộ nhờ vẻ ngoài điển trai và khả năng diễn xuất xuất chúng. Đặc biệt trong cung điện, anh vào vai bát hoàng tử, người vừa tình cảm vừa đẹp trai, quyến rũ vô số cô gái. Có một thời gian, tên tuổi Phùng Thiệu Phong trở nên cực kỳ nổi tiếng. Lúc đó, tài nguyên của anh ấy tốt đến mức khiến mọi người ghen tị. Lời mời tham gia các bộ phim thần tượng cổ trang đến như tuyết rơi, và anh ấy chắc chắn là một ngôi sao giao thông. Nhưng ai có thể ngờ rằng khi danh tiếng ngày càng tăng thì rắc rối cũng sẽ kéo theo. Đầu tiên là chuyện tình cảm của anh bị bại lộ. Chuyện anh kết hôn với Triệu Lệ Dĩnh là tin tức lớn trong giới giải trí. Hai người nói thông báo chính thức và trực tiếp trở thành chủ đề nóng. Bất kể hai người làm gì sau khi kết hôn, sẽ luôn có một hàng dài các tay săn ảnh theo dõi họ từ phía sau. Vào năm 2019, Phùng Thiệu Phong có lẽ không ngờ rằng anh lại bối rối đến vậy vì scandal hẹn hò qua vali với một ngôi sao nữ trên mạng. Vào thời điểm đó, Internet tràn ngập các thông cáo báo chí nói rằng Phùng Thiệu Phong đã lừa dối vợ, và ngay cả lời phủ nhận của hãng phim cũng có vẻ như càng đổ thêm dầu vào lửa. Khán giả không quan tâm chút nào. Họ chỉ thích xem bộ phim cuộc hôn nhân của một gia đình giàu có sắp tan vỡ. Đúng như dự đoán, hai người đột nhiên tuyên bố ly hôn chỉ sau 3 năm kết hôn. Đủ loại tin đồn lan truyền vào thời điểm đó.
Có người nói rằng họ quá bận rộn với công việc nên không thể gặp nhau thường xuyên, có người lại tung tin đồn nhảm nhí. Tất cả những gì căng đàn trước đây của Phùng Thiệu Phong đều bị hiểu là phơi bày bản chất đê tiện của anh ta. Lần này, hình ảnh của Phùng Thiệu Phong đã bị ảnh hưởng đáng kể. Trong khi sự rối loạn cảm xúc của ông vẫn chưa lắng xuống, các tác phẩm của ông đã bắt đầu bị khán giả chỉ trích. Những năm đầu sau khi ly hôn, cuộc sống của Phùng Thiệu Phong rất khốn khổ. Về mặt tác phẩm, anh vào vai một gã khốn nạn có ham muốn kiểm soát mãnh liệt trong nội tình bên trong và khán giả gọi anh là kẻ khốn nạn vì muốn trở thành kẻ khốn nạn. Bộ phim Pháo Đài tiền tỷ thu về 3 triệu đô la chỉ sau 15 ngày công chiếu, được giới truyền thông trực tiếp viết là sự nghiệp Waterloo. Tệ hơn nữa là hình tượng nam thần cổ trang mà anh xây dựng trong những năm đầu qua Cung Điện và Lan Lăng Vương giờ đây lại trở thành gánh nặng. Khi khán giả thấy anh ấy đóng phim hiện đại, họ luôn cảm thấy anh ấy diễn trang phục cổ trang. Khi anh ấy đóng phim thần tượng, mọi người phàn nàn rằng anh ấy đóng cặp với các cô gái trẻ ở độ tuổi của mình. Như vậy không phải là nhờn sao? Một loạt đòn này khiến địa vị của Phùng Thiệu Phong trong giới giải trí có chút lúng túng, tài nguyên của anh rõ ràng không còn tốt như trước. Giống như trong nháy mắt từ trên mây rơi xuống đáy vực vậy. Đúng lúc mọi người nghĩ rằng Phùng Thiệu Phong sẽ im lặng một thời gian, anh lại lặng lẽ bắt đầu hành động tự chuộc lỗi. Sau khi chặn đáy và hồi phục, Phùng Thiệu Phong bắt đầu thể hiện kỹ năng của mình sau khi trải qua nhiều thất bại. Phùng Thiệu Phong bắt đầu cố gắng thay đổi bản thân và thử thách một số vai diễn có chiều sâu hơn. Sự thay đổi lớn nhất của Phùng Thiệu Phong trong những năm gần đây không phải là từ một ông chủ béo ú thành một ông chú đẹp trai, mà là tầm nhìn trong việc chọn kịch bản của anh đã chuyển từ lưu lượng truy cập sang sức nặng. Trước đây, anh ấy đóng phim cổ trang vì anh ấy đẹp trai và nổi tiếng. Bây giờ anh ấy bắt đầu đóng phim chính thống vì anh ấy muốn có chiều sâu và để lại tên tuổi cho mình. Trong quê hương, anh vào vai họa sĩ Si Iwan, một người nghèo khổ nhưng tận tụy. Nhân vật này có cuộc sống phức tạp, cung bậc cảm xúc phong phú. Với diễn xuất tinh tế, Phùng Thiệu Phong đã thể hiện hoàn hảo sự thấp kém, bất lực và kiên trì trong tình yêu của thời viễn. Trong Đường Sơn Sương Mù, anh hóa thân thành thám tử thông minh điềm tĩnh Địch Nhân Kiệt, một lần nữa thử thách chủ đề trang phục. Nhưng vai diễn này rất khác so với những vai thần tượng cổ trang mà anh từng đóng trước đây, anh thể hiện sự thông minh hơn và tính tình điềm đạm hơn. Vì vậy, Phùng Thiệu Phong đã thành công trong việc xây dựng hình ảnh Địch Nhân Kiệt bắt mắt thông qua sự hiểu biết sâu sắc và diễn giải chính xác về nhân vật. Cũng chính nhờ vai diễn này mà anh dần thoát khỏi mác dễ dãi và lấy lại được sự yêu mến của khán giả. Và năm nay, sự nghiệp của Phùng Thiệu Phong cuối cùng cũng mở ra một bước ngoặt lớn. CCTV ủng hộ anh và anh trở lại đỉnh cao sự nghiệp chỉ 2 ngày trước. Bộ phim truyền hình Vị Trí có sự tham gia của Phùng Thiệu Phong đã trở thành dự án trọng điểm của CCTV. Vở kịch này không hề đơn giản, nó tập trung vào sự phản kháng văn hóa trong cuộc kháng chiến chống lại sự xâm lược của Nhật Bản. Chủ đề này nghiêm túc và sâu sắc. Phùng Thiệu Phong vào vai Hạ Diễn, một đại diện của giới văn hóa trong phim. Anh đã rất nỗ lực để thể hiện tốt vai diễn này. Người ta nói rằng ông đã bắt đầu nghiên cứu nhiều tài liệu lịch sử khác nhau trước đó vài tháng để hiểu sâu sắc về cuộc đời và tính cách của Hạ Diễn. Thậm chí còn tham khảo ý kiến của các chuyên gia lịch sử để diễn giải vai diễn này chính xác hơn. Vào ngày kỷ niệm sự kiện 7 tháng 7, CCTV và Hội đồng Nhà nước đã đề cử tác phẩm này và khuyến nghị đây là tác phẩm văn học nghệ thuật xuất sắc kỷ niệm 80 năm chiến thắng của cuộc kháng chiến chống Nhật xâm lược. Đây thực sự là một vinh dự. Lời khen ngợi chính thức này đã gây được sự chú ý rộng rãi đến bộ phim Chiến trường ngay cả trước khi phim được phát sóng, đưa Phùng Thiệu Phong một lần nữa trở thành tâm điểm chú ý của làng giải trí. Người ta nói rằng diễn xuất của Phùng Thiệu Phong trong phim đã được khán giả và người trong ngành nhất trí công nhận. Mọi người đều khen ngợi anh vì sự tiến bộ về chất lượng trong kỹ năng diễn xuất và sự khắc họa xuất sắc về nhân vật văn nhân Hạ Diễn và tinh thần bảo vệ công lý trong thời kỳ khó khăn. Phùng Thiệu Phong đã thành công cho mọi người thấy được sức mạnh và sự nỗ lực của mình, đồng thời cũng giành được sự ưu ái của nhiều nguồn tài nguyên chính thống hơn. Trong khi sự nghiệp diễn xuất đang dần khởi sắc, Phùng Thiệu Phong cũng bận rộn trong lĩnh vực kinh doanh và xây dựng hình ảnh cá nhân. Phùng Thiệu Phong hiện tại có nhiều nguồn lực hơn trước khi ly hôn. Các hợp đồng quảng cáo của anh đã chuyển từ hàng tiêu dùng nhanh sang đồng hồ cao cấp Harbourlux. Phim truyền hình của anh có thể phát sóng trên CCTV và anh cũng có thể đầu tư vào các dự án đạo diễn trẻ và trở thành nhà sản xuất. Rõ ràng là đế chế kinh doanh của Phùng Thiệu Phong đang không ngừng nâng cấp. Về mặt hình ảnh cá nhân, Phùng Thiệu Phong cũng bắt đầu cố ý thay đổi hình ảnh của mình trong mắt công chúng. Anh không còn xuất hiện thường xuyên trên các bản tin giải trí như trước nữa mà tham gia nhiều hoạt động tích cực hơn. Ví dụ, ông tích cực tham gia vào các dự án phúc lợi công cộng nhằm phục hồi nông thôn, sử dụng ảnh hưởng của mình để đưa ra lời khuyên và đóng góp cho sự phát triển nông thôn. Mặt khác, mặc dù Triệu Lệ Dĩnh vẫn đang đóng phim ăn khách, nhưng cô thường bị chỉ trích vì vai diễn tương tự. Phùng Thiệu Phong đã có một nước đi sáng suốt. Phim truyền hình chính thống đã có sự chứng thực chính thức. Anh không chỉ chuyển mình thành công mà còn thoát khỏi cái mắc chồng cũ của Triệu Lệ Dĩnh. Ngày nay, Phùng Thiệu Phong sau khi trải qua nhiều thăng trầm, cuối cùng đã mở ra mùa xuân thứ 2 trong sự nghiệp. Anh đã từng bị đánh gục bởi những vụ mê bối và những bộ phim tệ hại, nhưng anh đã có thể đứng vững trong thời kỳ khó khăn, chọn đúng hướng đi và bắt đầu lại. Thì ra, ngành giải trí trong nước không tin vào nước mắt, mà tin vào những người có thể lựa chọn con đường. Một số nguồn thông tin, tôi rất tự hào. Bộ phim truyền hình thường niên này được quay ở nhiều nơi tại Quế Lâm, sẽ được phát sóng trên CCTV. Cư dân mạng đột nhiên nhận ra rằng sự trưởng thành thực sự không phải là bị trói buộc với nhau, mà là những người đã yêu có thể trở thành đồng đội đủ tiêu chuẩn. Họ đã chứng minh bằng hành động của mình, hôn nhân sẽ kết thúc, nhưng trách nhiệm của cha mẹ sẽ luôn hiện hữu.
Như Phùng Thiệu Phong đã nói ở phần cuối, một số mối quan hệ đồng hành không nhất thiết phải là danh nghĩa vợ chồng. Lời thú nhận muộn màng này đã xé toạc thói quen của những bộ phim ly hôn trong ngành giải trí đến hóa ra sau khi chia tay. Một số người thực sự có thể biến người yêu cũ của mình thành người thân đáng tin cậy nhất. Đây có thể là lời tạm biệt đàng hoàng nhất đối với người lớn, không oán giận, không vướng bận.